làm thuê cô tin tiền với nó thế nào lấy gì này người nào người ta thuê là ưu tiên là chả thấy cái gì không thấy nào gì hết nhận ra không có nhà cái những chỗ gì mất nhà nhà phải nhận người ta cái xem cái xem con lập người nào không có gì này lại đứng dậy quét alo người nào thế nào mà thuê cho bác là ưu tiên là chả thấy gì bác thì đang đau nhức túi lại phải đứng dậy quét này mai chứ tôi gặp mai được ui lại phải đứng dậy quét cái gì đấy tìm cái chối em phải không đây là những chối mà quên nó đi qua đi ra bên kia thấy hai mẹ con người bà nó cứ nhau ở nhau rồi hát trong hai chả biết hát được hai nữa để điện nói chuyện lấy xem là bảo nó xem là nó còn ở đấy tìm hỏi nhất hai nên là đó chuyện này nhận nó cái xem alo là hả sao nên nó bảo này nó nói chuyện thì nó lại quên nó không bảo hôm qua nó thấy hai mẹ con bà xuống ngoài đón cái hồng này như vậy chả mới làm về chưa thì các cháu cứ sang bên này ấy, để em mà nếu nó chưa về thì hai các cháu mình phối hợp sống quái đi không đứa ở đây không cho nó ở đây phút nào nhá cứ thế nhá hai mẹ phải cái nhà cái tầng bản hai người làm không quét phản thế này đặt thằng nhà này thằng nó đi cho nó đi từ ăn khỏe ăn nhìn ra chết đói thì cứ chỉ tám giờ đón em nhé. Lúc nãy em gọi điện em rồi nhé. Con chào bác sư. Ôi này con sang đây là may quá. Con sang đây đã bảo này nhé. Vâng ạ. Mẹo lên hầm sáng qua xuống đây nát nó về rồi nhưng mà không biết nó đã về nhỉ nhưng mà nói nát cho nó hay lắm. Vâng. Đã không làm nào được thì đã phải chịu ơi sang xem bác cháu mình sang xem thằng cháu nó đi làm. Vâng. Bác cháu mình sang xem nữa mà nó còn là nó trưởng hề nó còn đấy nóng quái tìm cách lôi cổ nó ra vâng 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 tầm này anh Thảo chắc đi làm chưa về đâu thì chắc là có chị đấy thế bác đâu quét sân à đang quét sân vâng thế là quét xong là bác cháu mình đi luôn kiểu muộn không là anh Thảo về để đột xuất cho nó nhanh bác ơi để con làm cho nó nhanh để tốc độ quét ra ngoài hai đứa cháu mình nhưng mà lại còn
mấy con gà như bác được cho ăn là đây chắc con ăn nút bác thì giúp có thể nhá. Vâng, bác đến lúc này con làm được. Đã xương thì xương nói không con mấy con gà nó bỏ lấy nó bỏ đi từ qua là cho ăn đâu nó nói quá nó kêu nguyên lên. Vâng, kêu mới nhỏi lên. đấy được xong rồi đấy, để con thế cắm bãi nó nằm đâu hả bác? Cám vẫn ở trong cái khu vực đấy. Vâng ạ, thế đây để con xem như nào nhá. Dạ. Đấy. Đi đây ở đây đó mẹ. Bác ơi, gà ở đây, ở trong này hả bác? Gà đấy nó ở kia nhưng mà cám đã ở đấy hết chưa. Vâng ạ. Bác thì bảo là thôi cho bác oxy từ qua nhà cửa đấy gì không bác bây giờ. Để con hỏi Bên bác. đây thì cứ không ra gì đau khổ ra đây con gà nó đây trong đấy con gà đâu ạ? Đấy đấy chạy gà đó. Con cho ăn được đó. Đây ở bác ơi. Châu ơi, bác ơi. Toàn phân của gà với lại cái này bẩn thế này nhá. Thối thế này. Gà nó phải có phân như nào nhau. Thối thế này thôi bác ơi. Con không cho đâu, người con thơm tho quần áo sạch sẽ thế này con không làm đâu. Bác ơi. Không giờ có tiền rồi bán hết đi, gọi người bán hết đi. Chứ không làm gì thế này chứ bẩn thế này chứ ghét người bác ơi. Nước gà nhà phải ấy. Rồi bác phải nhà bác nhà phải nuôi. Nước gà nó bỏ đi theo bác phải nuôi. Bác cứ đổ hết vào đi, không phải vào trong đấy đâu, nó cắn bổ chết. Đổ tiền nồi vào. Kiếp bác ơi bác, cái gà quen này bác nuôi thì bán được bao nhiêu tiền đâu. Giờ mình tiền nhiều rồi nuôi làm gì. Oxin thì không có. Oxin cứ phải từ từ. Tại vì con hỏi bác Oxin thì con bảo là mấy cái đứa cháu ở quê phải chờ nó nghỉ hè. Lại cha nghỉ hè. Vâng, giờ tiền nhiều rồi bác ơi. Mai con gọi người đến mua hết cho bác đi ạ. Nếu thích thì mua mấy cái con nó to này này. Xong mà về bác thích là bác thịt thôi. Không phải nuôi cái bọn nhỏ này nó bẩn xỉu này. Hay lắm, cháu làm cái này đấy để ra nó nước này lao lại phải treo lao. Bậc cao như thế này bác không phải trèo lên, nó nguy hiểm rồi ngã cứt. Phân viết thối này bác ơi, bác cứ vứt hết vào trong đấy cho chúng nó ăn. Vâng, tiếp ám hết mùi quần áo của con rồi, tiếp tấn mùi phân gà ghê hết người. Nghe cháu làm cái này. Vâng ạ, tiếp tiền nhiều rồi không phải nuôi những cái con làm gì hết. Cứ ăn múa nhảy hát thôi, đi hát lượn. Đi nhảy đầm tội gì nuôi mấy con bẩn thỉu này. Bác ơi, tôi xong rồi đi ra đi. Ở đây muỗi dĩ thì nó cắn con ngứa chân rồi. Ám quần áo cái bẩn thỉu thế này. Muỗi dĩ đấy. Thôi bác ơi, đi sang bên kia để xem con cầm nó như thế nào. Rồi bác cháu mình còn đuổi nó đi. Cho nó một trận, xong rồi đuổi nó đi chứ. Đấy, bẩn hết người luôn rồi. Con xem nào rồi mai nữa là con làm khách thì con giới thiệu vào đây để bác bán. Vâng ạ, bán hết đi bác ạ. Bác mua mấy con gà to về đây để lúc nào xem thì vâng ạ. lúc nào muốn ăn thì dạ, đi. Nhanh đi bác. Đi. Bác ơi bác vào đóng cửa đi, con chờ ở đây bác cháu mình đây. Với lại bây giờ mình có nhiều tiền rồi bác ạ. Không phải nuôi mấy lại cái đồ này làm gì á, bẩn thỉu ô nhiễm môi trường. Bác cứ ăn mặc đẹp, mua sắm váy vóc mặc cho nó đẹp vào rồi đi nhảy đầm. Không làm gì phải nuôi những cái con bẩn thỉu này nữa. Vâng, bác đóng cửa đấy nhá. Đóng cửa không à, bác cháu mình đi sớm. Hết người. Con mụ già này dám sai tao vào chui vào cái chỗ bẩn thỉu đấy. Cuộc đời tao mẹ sang chảnh như này, tiền nhiều hơn này, sai như đúng rồi ấy. Bẩn chỗ bẩn thỉu nữa chứ. Ghét mụ già này. Không được anh mẹ ơi, cứ chết với tao. Chưa bác? Đi hai bác cháu mình sang bên đấy khẩn trương. Đỡ đâu anh Thảo lại về sớm rồi lại bắt gặp rồi mệt. Nhớ nhá, những lời con dặn bác nhá. Mày bán hết cái đồ này đi. Đi con bẩn thỉu. Cứ mua quần áo đẹp và váy vóc. Để đầm thôi.
này á? Đây. Nhiều ơi, sao lại anh Thảo tính nào mà sao lại bị bỏ bùa thế nào mà đi vào cái chỗ hoang vu giống như rừng này? Đây cái này là còn phá bớt thì bao nhiêu cây cối này mới dòng là khổng lồ này đấy. Ôi cái này như rừng rú này. Rau cổ anh kia rừng rú anh ấy. Nhà gần mặt cánh đồng kia nó mát kiểu thế kia mà sao lại anh ngồi đúng là bị bỏ bùa rồi bác ạ. Ghê quá, mà cái chỗ này rừng rú quá, ghê sợ quá. Hồi mấy chỗ rú này cho nên là lãng nhộng này. Đi bà ơi, vẫn sắp đến chưa bà ơi? Con này, đây là cái ngôi nhà nói ở trong nhà đấy. Ngôi nhà 5 gian to nhất kìa. Vì to thế kia sao hẻo lánh mà xa xôi mà tít tắt này, thích vào tận bên trong như ngõ ngách này nữa hả? Ở đấy làm. Nhà lụp sụp à? Ôi sắp đổ đến nơi rồi ba. Nhà cái kia lụp sụp cái gì. Ôi vào tận trong cái khu gì đánh hết người. Ngôi nhà 5 gian nói cổ của thời xưa đấy. Đây là nhiều mũi cắn ghế người chứ ở cái khu rừng gió này. Mọi người nghĩ rồi. Đúng rồi. Dạ. Bây giờ ở Đà Thanh là Thảo có nhà đây. Nó đi cửa, nó đi ra cái người. Nó ở nhà nó ngăn cản đấy. Vâng ạ. Kìa, con có thấy con cơm như đây bà. Cái khả năng nó không có nhà nó đi rồi. Không có xe của anh Thảo đâu. Không gì thế nó đi rồi đấy. Vâng. Đi đây, hai nó cháu mình ăn tuổi. Chết còn nữa kìa. Từ từ để xem kỹ lại xem anh Thảo ở nhà không, với lại cái thằng gì mất trí nhớ để xem lại. Nhà hai thằng này nó lượn đâu mất ở bên mặt đâu rồi có đấy đi hai đứa cháu gì nào đi vào con như kiểu nó mẹ nó hát cái này rồi con lại nó vẫn ở đây, con này lì lạ mà con này không nhận nó lì và sụp. con bé này nó lì thật, nó vẫn ở đây mẹ nó về một không về một con ở đất cho tao à. Mày không được ở trong đất trong hộ nhà tao nhá nha. Sao chị đuổi? Sao lại chị đuổi? Mày trên đất trong hộ nhà tao mày không được ở đây, mày ra khỏi đất cho tao mày. Ra khỏi đất cho tao. Mày lì, với lại mày lì làm không nghĩ nấu gì à? Mày không được ở cái đất trong hộ nhà tao nhá. Mày không ở đây cho tao đâu. Cái đất này đất của họ mày không được mày ở đây. Mày không được ở đây nhá. Mày đi lại mấy là mẹ mày nói tao không lên gì các kiểu mẹ mày kéo mày rồi đấy. Bác nói đúng đấy. Mày lì ra không làm được cái gì cho nhà bác đấy, với lại anh Thảo không giúp được nữa gì thì đi mà về. Bác đấy là mẹ gái con nào à? Mày đi đi. Đúng rồi. Tao đã không cho mày ở đây, tao không khiến mày ở đó cho tao. Mày nó còn luôn đấy à? Mày nó quét gì? Không ở nữa, đất tội nhà tao không? Mày không ở nữa, đất tội nhà tao không nhá? Bác ơi, bác cứ ấy đi, để con ra kia con phá đồ này. Nó bảo thế rồi, nó nhìn lại nó còn ở. Này, lại còn ngôi nhà lý tưởng này. Lại còn thôi cơ, bà ra cửa nó đấy con. Con cháo này, nồi đâu này, ngôi nhà lý tưởng này. Ngôi nhà lý tưởng này. Con mất này. Chị á, chị không biết điều á thì buông tha cho anh Thảo đi. Má mỏi cái con tao ngay. Dậy vừa thôi. Đi ra khỏi cái nhà này đi. Ngôi nhà lý tưởng này phá hết đi. Phá hết đi. Phá hết đi. Ba. Đi nào. Này thì phá đi. Đi nào. Ba để con. Ba chạy. Ba. Lấy lửa này đốt hết cái
chừng rồi đấy chạy hết cái lèo những chuyện cho nó Thôi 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 nó đã phải hơn nó đã phải ở đây Đốt đi bà Đốt đi bà Thôi bác cháu mình đi ra đi Đi ra đi Đốt đi Đây, chạy ra Bà ơi, nhanh lên, đi ra đây Bà ơi, cho nó cháy lên đi Cho nó cháy lên đi Cho nó cháy lên đi Con dập bà, cho nó cháy lên đi Bà ơi Bà ơi Uống nào cháu Không đi này Sao chị đi ra Hai người làm gì ở đây? Đi khoái Hả? Đi khoái đi Mẹ! Đây, cô làm gì nhà tôi? Mẹ! Con đã bảo mẹ là đừng can thiệp vào cuộc sống của vợ chồng con nữa mà. Mẹ lôi cô ta sang đây làm gì? Mẹ phá như vậy nhà con à? Mày cứ để nó ở đây là mày chứa nó đây à? Không phải là cái đất trong họ đâu. Ôi mày mới làm vợ của mày. Mẹ đi phá hoại nhà con à? Con sẽ bắt mẹ và cô ta tội phá hoại của cái người dân nhá. Nó mới làm vợ của mày, mày cứ gì con nói mà. Ra khỏi đất. Nói Cô lại lôi kéo mẹ tôi sang đây để phá hoại nhà tôi à? Em có làm gì đâu anh ơi Em không làm gì à? Mẹ, Bác vợ- bảo chúng mày không Vợ được chồng ở con cái đã đất nhìn này, mẹ như không thế ở đâu. rồi. Mẹ vẫn không buông tha cho vợ chồng con à? Không được ở cái đất này nữa. Mẹ và cô ta cút khỏi ra khỏi nhà Anh ơi, nhà con. em không làm gì đâu Cái Bác thằng bảo mày giỏi nè, nó chống lại đâu à? Hả? Đó là mẹ mày như ai làm vợ mày hơn? Hả? Anh ơi, anh Thảo ơi, anh Thảo Giỏi em không làm đây. gì đâu Bác bảo em đến đây để xem anh chị sống thế nào thôi Với lại chắc là bác tức mẹ của cô Thôi chị Hồng này. cô không phải nói nữa. Cô và mẹ đi ra khỏi nhà tôi. Tao không phải đi đâu, mày đi ra ngoài đất cho đâu. Đây là đất của tao à? Vợ con làm sao? Tao không ai, tao để cho mày ở, chúng mày ở đây đâu. Con đã nói chuyện với bác rồi. Bác sẽ để lại cho vợ chồng con cái đất này. Từ bây giờ cái đất này con đã nói chuyện bác sẽ thuộc về chúng con vợ chồng con rồi. Mẹ không can dự ở đây được. Mà hổ dữ không ăn được, không ăn thịt con mà mẹ hại vợ chồng con đến nỗi này. Từ giờ con sẽ không coi mẹ là mẹ của con nữa. Lại mày, mất lại, ôi mất lại bao nhiêu? Thôi miếng khỏi đây, tao không cần nữa nào cả. Mà cô này nữa, cô và mẹ tôi cút khỏi nhà tôi đi. Anh Đi khỏi đất này đi. Sao lại được? Mày im mồm lên nha. Mày lại ôi mất lại mấy thiếu. Oai là mày đã bảo như thế, từ nay là đi tao. Nên mày không là mẹ con thì tao coi. Tao không đừng có ngáp mặt rồi phát hiện trước mặt tao. Không còn thế nào thôi đi hai bác cháu mình đi làm. Mẹ lúc nào cũng chỉ hại vợ chồng con nhưng mẹ đã lo được cho vợ chồng con đi lúc nào được chưa? Thế tao hỏi mày tao không nuôi mày làm sao mày thành nuôi? Hả? Ai nuôi mày từ tấm đến à? Mày ở dưới đất từ chú lên à? Thôi mẹ và cô ta đi khỏi nhà tôi đi. Hai bác cháu mình đi Ra khỏi nhà tôi. Mày là con kia nữa. Mày không phải là con dâu tao nữa đâu mà mày cứ bám của con trai tao nhé. Mày cứ liệu chừng đấy. Đi về đi bác Con đi hai bác cháu mình làm. Rồi, em có sao? May anh về kịp cho mình. Thế là họ đến đây lâu chưa? Phá hết nhà mình thế này. Đây đúng không phải là người mẹ nữa. Cảm nhận với con cái thế này. Làm sao? Thế thế này. Đây đúng là không phải là người mẹ đấy. Con cái nó thế này rồi lôi kéo cả con Tuyền trên đây phá hoại nhà mình. Vợ ơi, em có bị sao không? Thôi em đi vào thay quần áo đi, anh quyết dọn lại nhé. Họ sang đây lâu chưa em? Này không thể chấp nhận, không thể tha thứ được, không thể tha thứ. Bảo anh em trên cơ quan đẩy nhanh tiến độ điều tra giữa mẹ mình và Tuyền xem có mối quan hệ họ làm ăn những gì mà phải
đưa họ ra ánh sáng mới được. Bà ơi, thế họ sang đây họ có đánh đập gì không? Em có việc gì không? Không phải anh báo anh em bắt luôn. Mình không báo lên cơ quan để cho anh em xuống bắt luôn. Mình không thể nhân nhượng nữa. Sang đốt cả nhà cả bếp của mình này. Mình không thể nhân nhượng mãi được. Vợ ơi, thế em đặt nồi đi, anh ra anh hái rau đi, vợ chồng mình nấu cơm ăn cơm. Anh ra anh hái rau. Cũng may là vợ không làm sao. Vợ mà làm sao thì mình lại không biết nói nào với bà ngoại. Mẹ mới xuống thăm. Mẹ đẻ với mẹ vợ mình, hai người mẹ nhưng mà tính tình khác nhau hoàn toàn. Mẹ đẻ để suốt ngày hãm hại con cái, phá hoại hạnh phúc gia đình con cái. Bà ngoại thì lo lắng cho con cái, có gì ăn cũng mang xuống cho con cái, lo cho các con. Tí nữa mình phải sang cắt đứt quan hệ với mẹ, không để cho bà làm hại đến vợ chồng mình. Có lẽ đợt này mình phải thuê người để bảo vệ vợ mình lúc mình đi làm. Biết mẹ mình là Tuyền này có ý đồ gì với vợ chồng mình nữa không. Nếu mà họ có ý đồ gì mà làm hại đến vợ mình thật là nguy hiểm. Là phải nhờ, đợt này phải tìm đến một cậu để theo dõi và bảo vệ vợ mình mới được. Anh đi thay quần áo em cưng.
Thôi vợ ơi, này, em ở nhà nấu cơm nhé. Anh tiện này anh chạy sang này, xem mẹ với Tuyền nó có ý đồ gì vợ chồng mình nữa không. Để anh không thì anh cắt đứt quan hệ với mẹ đi cho mẹ đỡ hại vợ chồng mình nữa. Tối em cứ nấu cơm nhé. Anh chạy sang bên đấy xem thế nào. Đấy, thôi em cứ nấu cơm nhé. Anh sang xác minh xem mẹ với Tuyền nó về chưa. Không là để họ ủ mưu mà làm hại đến em, anh lo lắng. Không để mẹ và Tuyền gây thêm rắc rối gì nữa. Nóng này không biết bà đi đâu rồi. Không biết mẹ đi đâu rồi. Cổng người đó này. Vào xem là có nhà. Cửa đóng, cổng đóng, cửa đóng, không biết bà đi đâu rồi. Sang nhà Tuyền này bàn bạc có ý đồ gì với vợ chồng mình nữa. Sang nhà Tuyền, bà có ở đây không? Mà vừa nãy vừa mới ở nhà mình về mà tưởng về nhà ngay, kiểu này đúng lại sang nhà Tuyền rồi. Sang nhà Tuyền. Bác ơi, bực mình thật đấy. Bác cháu mình không thành công. Không ngờ anh Thảo lại về cái tầm đấy, làm cho bác cháu mình bừa bộn quần áo mà lại không đuổi được cái con câm đấy đi. Nhận bác cháu mình đen. Không nghe cái thằng Thảo nó cứ không biết là nó hay cái gì nhả hay không nhả được mà mồm miệng người chả có. Thế là làm thì mình chẳng thấy gì khác nhưng mà nó vẫn biết lẻ cái gì. Làm nào bác cháu mình thì tuổi đất thì đất của hộ anh ấy phải làm nào thì tuổi biết nó đi nháo cả thôi bắt từ nó đất nó không mẹ con gì. Bác ơi, cái lô đất đấy là của nhà họ hàng nhà bác à? Của anh họ ấy, của ông bác họ ấy. Nhưng mà nó làm nào thì bác họ lại không ở đấy đúng không bác? Thì nó không ở đấy, anh họ không ở đấy nhưng mà kiểu cái thằng này nó vẫn cứ kiểu gì nó biết là đã vẫn còn họ đã vẫn còn đất là nó vẫn về, nó vẫn lai vãng đấy. Thế thì bây giờ bác ơi, bác hôm nào thu xếp bác nói chuyện với cái anh trai đấy để con nhiều tiền thế này con mua hẳn lô đất đấy cho hai vợ chồng này đấy đi đâu gầm đường có chợ thì lúc đấy mình dễ xử lý hơn. Thế hay là mình bác cháu mình hội ý với ông để mua. Vâng ạ. Bà ơi, nếu mà anh Thảo mà cứ kiên quyết với lại không đến với con mà lại cứ bảo vệ cái chị Hồng như thế thì
Con ở Việt Nam có ý nghĩa gì đâu hả bác? Con chắc là phải bay về Mỹ thôi chứ ở đây thì con chỉ có tình cảm với anh Thảo thì con mới ở lại thôi, chứ còn công việc của con thì ổn thỏa hết rồi. Như thế này con chán lắm bác ạ. Không, đã cháu mình phải tìm mọi cách để hay là thuê xã hội đen mọi cái đầu cấu ấy, nó về nó bắt cóc, nó tìm cách bắt cóc, bịt mồm ba mẹ đi bắt mắt đi là bác có cơ hội. Thế là bác đồng ý cái cách làm đấy á? Muốn là bắt cóc cái chị, cho chị đấy biến mất khỏi trái đất này luôn gì? Ôi thế thì việc thế thì trong tầm tay của con. Xã hội thì xã hội đen là nó dễ ấy hơn, nó quát nó mang đi Việt Nam không nhìn thấy bóng dáng đâu. Vâng, thế thì có khả năng được đấy nhỉ bác nhỉ? Đấy, ý của bác là như thế. Dạ. Tuyền ơi. Dạ. Bác bởi vì thế này, bác chậm trễ mà bác lần trước bác đã bị chạy một lần rồi. Thế là năm ra bác cứ hãi sợ thế. Con xem nào, con quen nhiều mối, con viết nhiều văn mối, con hay là con cứ cố gắng mình thuê bọn ấy tìm cách bắt cháu mình xử lý. Thuê cái bọn ấy nó bắt biến nhau khỏi không coi như mẹ con ấy, con cả con tình cảm gì nữa con bắt làm nào đuổi nhau cả rồi. Vâng, con thì đây cái đội từ công an cho đến giang hồ là đều là đàn em của con hết. Thế nên là bọn đấy nó làm đâu ra đấy hết, làm một phát ăn ngay chứ không lén phén lề dề hết, nên là bà cứ yên tâm. Còn cứ đà tay nhá. Bây giờ đã cũng không dám kiểu như bác thế, đầu óc không minh mẫn mà đã như thế là bác cũng sợ không dám ra mặt nữa. Vâng, thế đợt này để con giải quyết cho. Thế nên là biến khỏi cái đất này thế, nếu mà làm thế thì bác cháu mình lại phải làm chạy. Không, bác hiểu lầm ý con rồi. Ý con là không để cho cái chị Câm ấy chết ở Việt Nam, mà con sẽ bán chị đấy đi nước ngoài, sang bên Cam, rồi con sẽ cho vào vài cái động ở bên đấy, sang bên đấy làm gãi. Ý của con hay đấy. Vâng ạ, chứ không phải là giết người. Nếu mà giết người thì bác cháu mình bị tội bị truy nã các kiểu. Không, để con bán con Câm này sang bên nước ngoài. Cái mối ấy hay ấy. Vâng ạ. Bên kia con, bên Cam với lại Philippines đều là bạn hết của con, mấy cái động đấy đều là làm ăn với con mà. Vâng. Thầy bác, cái kế hoạch của con như thế là cho an toàn hai bác cháu mình. Vâng ạ. Bác cứ yên tâm nhé. Vâng, thì cái âm mưu đấy hai bác cháu mình biết rồi nhé. Vâng. Thế mà bác ơi, con bảo cái chuyện mà đầu tư đấy ấy, cái tiền lãi hôm trước con đã hẹn bác là bảo là con đi rút tiền để đưa cho bác. Thế nhưng mà cái chuyện này ấy, bác ơi, bác phải nhớ là bác đừng nói gì với anh Thảo nhé. Rồi anh Thảo lại nói lại nghi ngờ, rồi lại mang công an vào để điều tra, rồi lúc đấy hai bác cháu mình phức tạp lắm. Còn cái vấn đề tiền lãi thì đến chiều hôm nay, có khả năng chiều hôm nay con đi gặp mấy đối tác thì con tiện vào cây banh thì con rút luôn cho con gửi bác nhé. Con làm nào chỗ lại ấy nhanh chóng cho bác nhé. Vâng. Cũng muốn lấy để bác tiêu của bác. Vâng. Nhưng mà nhớ nhá bác nhá, vấn đề này chỉ có con bác biết thôi. Kể cả vấn đề hãm hại chị Hồng với vấn đề con với bác hợp tác làm ăn đấy nhá. Bác không được nói gì với anh Thảo đâu, người phức tạp lắm. Thế chỉ có hai bác cháu mình biết rồi, còn không bác đã bảo bác từ mặt đó là bác còn nói nhau gì. Vâng ạ. Cô Tuyền có nhà, cô Tuyền ơi. Cô Tuyền ơi, cô Tuyền nhà không? Bác ơi bác, nghe như giọng anh Thảo hay sao ấy. Cái xe. Cô Tuyền ơi. Dạ anh Thảo, anh thích em chơi à anh Thảo ơi, anh ngồi đây nước đã. Tôi không sang chơi nhưng tôi sang nói cái chuyện của cô. Mẹ, sao mẹ ở đây này?
Mày còn khác nữa là gì nữa? Mày cắt rồi không mẹ con gì hết, mày theo dõi gì tao, mày vẫn theo dõi tao à? Ám sát tao à? Nó nói mẹ nên con không phải theo dõi mẹ, mà con cũng không con sang đây để con nói chuyện với mẹ và cô Tuyền. Thế tại sao mẹ và cô Tuyền chúng con đã sang kia ở rồi, mẹ còn lôi cô ta sang đấy để phá hoại nhà con, đốt cửa đốt nhà con như thế? Tao nói là mày biết tao có quan tâm đến mày, tao đến kia tao bảo là xem sao vợ chồng mày sống thế nào, nó hỏi tao đến nơi mới nơi rồi tao đến nơi con vợ mày tao quan tâm nó này cầm chồng lên quậy thế mày tính sao? Đúng rồi đấy anh Thảo ạ. Anh đừng có anh Mẹ Thảo, quan tâm nên là mẹ sang mẹ phá hoại vợ chồng con. anh Thảo ơi, anh đừng trách Chúng nhầm, con anh đừng trách bác. nhịn mẹ quá nhiều lần rồi, đã sang đấy ở rồi mà mẹ mới vẫn không buông tha cho vợ chồng con. Tao sao nó xem chúng mày ăn ở thế nào? Ê, tao quan tâm đến mày. Đúng rồi, bác quan tâm đến anh Vợ với con bảo không em mà thôi. như thế đuổi mẹ như thế nào cả. Tao mới bảo Chị Hồng đúng rồi, sự thật là như thế đấy. Chị Hồng đang quét sân, chị Hồng cầm chổi quét đuổi bác đi luôn, làm phận làm dâu Con không là như thế. con Bác là đi người tức về thực anh thi cho ạ. pháp luật nhé. Con nói mẹ mà vấp được sai lầm nữa, con cho mẹ đi tù lần nữa đấy. những loại này mất lại, Cô cũng vậy. mất lại. Cô đừng có quá đáng. Tôi không liên quan gì đến cô, nên cô đừng có phá hoại hạnh phúc của vợ chồng tôi. Mà con trai mất lại tao chỉ vì là tao vẫn nói đến mày cho nên, nhưng mà mày mất lại như thế thôi, từ giờ không mẹ con gì cả. Vâng, Mình kéo nhau thì mai anh Thảo ơi, anh đừng trách bác. Đây là lời mẹ nói nhá. Từ nay mẹ con chúng ta không còn mẹ con gì nữa nhá. Anh ơi, Đấy là lời của mẹ nói nhá. anh ơi, anh hiểu lầm bác đấy. Bác có ý quan tâm tới anh nên bác mới rủ em sang bên đấy xem anh ăn ở thế nào thôi, mà chị Hồng cầm chổi như thế, làm phận làm dâu như thế là cũng không được rồi anh ạ. Ai lại đuổi vợ chồng như thế? Mẹ bác như thế là hiền đấy anh ơi. Anh sự thật như thế nào thì mãi là sự thật. Sau này anh sẽ hiểu được chị Hồng ấy là người như thế nào. Bây giờ anh bị cô ấy treo mắt hay sao ấy? Mẹ anh là đẻ ra anh. Dò vào lửa đấy. Không. Vợ tôi sao tôi không biết. Từ trước đến giờ vợ tôi rất là nhẫn nhịn rồi. Không phải. Đối xử mẹ tôi rất là tốt, mà mẹ tôi đã bao giờ quan tâm và chia sẻ với vợ chồng tôi đâu. Không phải Cô như đừng thế. có xúi giục mẹ tôi nữa. Mà Mẹ anh- đừng để tôi mà tìm ra cái vấn đề gì của cô. Tôi sẽ không tha thứ cho cô đâu. Mẹ anh là người đẻ ra anh vì một người ở tận đâu đâu ấy về làm dâu mà bây giờ anh đối xử với mẹ anh như thế. Anh có phải con người không hả anh Thảo? Anh nghĩ lại đi. không có mẹ ôm mất làm sao thành con người đấy, cứ nghe vợ nó lăn lắc ấy, cứ mang vợ Chị nó. Thảo đấy là giả tạo thôi anh ạ. Còn không có mặt anh ở đấy á, đuổi bác cầm chổi còn định đánh bác cơ. Thế nên là em mới khó chịu quá, em thấy bất bình quá thì em mới can ngăn thế thôi. Tao nên chết tao Chứ đốt thực ra là chị Hồng không tốt đẹp như anh nhìn đâu. Tôi nói cho hai người biết, vợ tôi không có nguyên cái lý do gì mà lại đánh đuổi hai người cả. Hai người không sang đến gây sự với vợ chồng tôi thì vợ tôi không bao giờ đuổi hai người. Mà vợ tôi còn bảo hai người sang còn đốt cả nhà tôi nữa. May mà vợ tôi dập được kịp. Thôi mẹ ơi, cái thằng này nháo lại mất lại đây. Mày nhắc tao đấy bên vợ mày à? Tao nhiên tiết tao đốt vào đấy. Không mẹ con tao cút mẹ đi, tao không. Đây là mẹ nói là không mẹ con gì nhé. Con đã nhẫn nhịn mẹ rất là nhiều lần rồi. Mày nói Hai người đừng để tôi sẽ tìm ra được. Anh Thôi đi nói ai ở đây? Tôi sẽ đưa hai người vào tù ấy. Tôi cảnh báo cho hai người nhé, từ nay không được bước chân sang gia đình nhà tôi nữa. Và đừng phá hoại hạnh phúc của vợ chồng tôi nữa. Ngài đã nói là biết đất đấy là đất của dòng họ con đuổi chúng mày đi, chúng mày không được đến đảo đấy nữa. Đấy là đất của dòng họ con, mày không có quyền gì để mày đã như thế. Ta không cho một tí nào cả. Dòng họ là tao giữ hết. Vâng. Rồi, tôi đã hỏi với bác trước rồi. Tôi sẽ mua lại cái đất đấy và vợ chồng tôi sẽ sống ở bên đấy. Tôi cảnh cáo cho hai người biết là như thế nhé. Tao dạo này không có tiền để mua, còn tao cũng không bán. Mà ngày xưa mẹ đâu có như thế này, mà từ lần vợ chồng con xảy ra tí chuyện mà mẹ sinh ra khó tính và khó chịu như thế này, con cũng không hiểu được mẹ nữa. Từ nay mẹ đã nói là không mẹ con gì cũng dễ cho con, mà con tha thứ cho mẹ rất là nhiều lần rồi. Tao để ra mày mà tao dạy mày không nghe, tao bảo mày không nghe thì tao tin mẹ buồn à. Sao anh lại thế nhở? Sao anh lại trách bác thế nhở? Anh sai rồi anh Thảo ạ. Phận làm con. Tôi đã sang đây cảnh cáo hai người nhé. Từ nay đừng có động chạm đến vợ chồng tôi nữa. Thôi, mày bước đi. Mày sống với con đấy mà mày sẽ hối hận cả đời đấy. Cái cuộc đời này không phải đâu. Mày tao nói mày không nghe thì mày. Tôi đã cảnh cáo hai người như thế nhé. Miếng, cút phải là tao đi, cút.
Không phải đuổi, con tự đến con tự đi được. Đi đâu con bác? Không hiểu tại sao cái anh nhìn như thế này. Bác nhỉ? Bác không đợt này á, Làm nặng không phải là nó nặng. mẹ con nhiều tiền thế này, sinh gái như thế này mà không về bên con lại về bên con hay không có cái gì. Thằng đầu óc nặng. Bác ơi bác, anh Thảo sang cái kiểu gay gắt mà cái kiểu như thế thì hơi khó cho con đấy bác ạ. Thôi, biết xử lý lần đâu khác cả đấy. Thế thì hai bác cháu mình làm lại một lần nữa. Con sẽ tiến triển hãm hại cái con câm đấy một lần nữa. Con sẽ cho cái con bé đấy không ở Việt Nam nữa. Nam con bé sang mẹ nước ngoài. Đúng rồi đấy, con sẽ làm như thế. Chứ con rất cay rồi. Con xinh đẹp này, tiền nhớ này mà lại phải thua cái con vừa không nói được. Đẻ thì không biết đẻ. Con chưa trong cuộc đời của con chưa bao giờ thua ai hết. Mà lại giờ lại thua cái con hèn hạ như thế con không chịu được. Con phải làm nào thắng mọi cuộc. Đúng rồi, con vẫn làm một lần nữa. Đấy, bác thử nhìn lại xem, bác thử nhìn con xem. Tiền nhiều, nhà cửa thì đẹp, tài giỏi, kiếm tiền như nước như thế. Mà lại thua cái con câm đấy con không chịu được. Thứ nhất, hai là con rất nhiều người theo đuổi con bác ạ. Nhưng mà cái quan trọng là con rất muốn về lại cái quê hương ngày xưa con sinh ra ở đây. Và với lại con mong muốn là đưa bác với lại gia đình bác đi sang bên nước ngoài, bên Mỹ kia định cư chứ ở đây làm cái gì nữa. Thế nên là con mới muốn như thế, thế nên con vẫn theo đuổi anh Thảo thôi, chứ con còn thiếu gì dai đẹp đâu. Toàn trai trẻ, toàn làm chủ tịch rồi giám đốc các công ty lớn rồi ở bên nước ngoài, không thiếu gì dai với con cả. Nhưng mà cái quan trọng là ở trái tim con ấy bác ạ. Trái tim con lại chỉ hướng về anh Thảo thôi, hướng về quê hương mình. Cháu nghĩ thế thì cũng đúng thôi. Bác cháu mình phải làm một lần nữa. Bác cháu mình phải làm nào mà thắng thì không. Đúng rồi, con vẫn quyết định như thế. Con sẽ làm lại một lần nữa để anh Thảo phải về tay con. Chứ con không thể thua cái con câm đi được. Đấy, bác thì có bảo là bán bắt cái con đi nó mất, cái tác nó không về đây được. Đúng rồi. Bác ơi bác, con nghĩ rồi con sẽ làm một lần này nữa nhé. Còn nếu mà không được ấy thì chắc là có lẽ con phải bay về Mỹ thôi. Chứ ở đây con chẳng thiết tha gì đâu. Nếu mà anh Thảo vẫn cứ căng căng như thế, bác xem như thế nào, bảo anh Thảo hay là sắp xếp như thế nào để anh Thảo về với con. Chứ nếu không như thế này con con sẽ đi về Mỹ đấy, chứ con ở đây con chán lắm. Con này thôi mọi cách làm mọi cách, nhưng mà cái gì nó cũng phải có cái xử lý nó cũng hơi khó, nhưng mà cái xử lý dần dần. Chứ bác thì bác không ghét gì con ấy cả, bác chỉ muốn là ấy thôi, muốn con này với bác thôi. Nên 1 năm hay hoặc nửa năm hay hoặc là 2 năm này thằng Thảo nó khóc quên, nó khóc nuôi thôi. Nó không còn nghĩ gì con ấy đâu. Nó mắt cách là nó không nhìn thấy là bóng dáng sẽ quên. Anh Thảo sẽ quên đấy nhỉ. Chứ nếu mà anh Thảo không về với con thì chắc chắn là con sẽ bay về Mỹ thôi, chứ con không thiết tha gì về quê hương với lại thiết tha gì ở Việt Nam nữa đâu. Không, bác bảo là nó khóc quên. Thế thì bác xem xét thế nào nhưng tiến triển thôi nhỉ. Là đây, dạ vâng ạ. Con gái của bác cháu mình cứ như thế nha, bác đi về chiều đảo với cô cho bác người con xin nhé. Bác sáng rồi sang bác cháu mình sang tiền với con bé đây, con tâm đấy vô bác bây giờ bác đi đau chân rồi bác không đi được. Dài nếu mà chân tay đau đi lại có. Thế để lát nữa con điện cho bác giúp việc nhà con để xem tình hình như thế nào, có gì con bảo người ta đến nhà bác luôn nhé. Thế là con cứ ở nhà đây nhé, ăn sữa thôi. Con gái của mình cũng như thế. Rồi bác về nhé. Dạ. Thế bác về nhé. Tình trạng này không ổn rồi. Cái anh Thảo này kiên quyết như thế, cái lão này không ăn thua, có khả năng đấy đang nó mà gọi công an đến là nguy hiểm đấy. Mình phải tính bài của mình thôi, rồi kêu anh em bên đấy đón mình thôi, chứ kiểu này không ổn đâu. Căn nhà này nữa này, mai phải gọi cái chủ nhà đến để xem hợp đồng hợp nhất nào để kết thúc thôi, chứ nếu mà thấy động tĩnh phát là mình phải phắn luôn.
trang phục các kiểu thế, hành trang các kiểu mình phải chuẩn bị sẵn thôi, chứ nếu thấy động tĩnh cái là mình biến mất, bắt được ta còn rời. Cái hợp đồng này, ôi, căn nhà này Đấy, còn nấu cơm chín chưa? Họ đang nấu gì đấy? Rán trứng à? Bói, anh vừa sang nhà mẹ ấy, mà mẹ không có nhà, anh đoán ngay kiểu gì chắc lại sang nhà Tuyền. Anh sang nhà Tuyền đi rằng mẹ đấy. Anh thấy hai người vẫn đang nói chuyện cho là bàn bạc cái gì ấy, lập mưu hoạch gì để hại vợ chồng mình. Nhưng mà anh cảnh báo, nếu mà động đến hai người đấy mà động đến vợ và vợ chồng mình ấy, anh ấy cho đi tù hết cả mít. Anh không để yên cái chuyện này nữa. Vợ chồng mình nhịn quá nhiều. Em nấu chín này, mình tận cơm chung. Đấy, em sấy cơm, anh mang lên. Vậy bữa nay sang mẹ bảo là từ nay mẹ từ anh, mẹ không coi anh là con nữa. Em nghĩ cũng đau lòng thật, nhưng để mẹ cứ hại vợ chồng mình mãi thế cũng không được. Nhưng mà thôi, ý mẹ như thế nào thì mẹ quyết, mẹ không nhận con nữa thì từ nay con cũng coi như không có mẹ nữa. Dễ rồi. Vậy cùng mình chữ hiếu đạo làm con này, vợ chồng mình cũng nhịn mẹ rất là nhiều rồi. Nhưng để mẹ thay đổi mà mẹ không thay đổi, giờ càng ngày mẹ lại càng lấn lướt làm tới thế. Cũng đau lòng lắm, nhưng mà thôi mình cứ
làm như thế để cho mẹ thức tỉnh thì mẹ sẽ nhận ra lỗi lầm của mình, để mình cứ càng nhịn mẹ lại càng lấn tới như thế này không được. Tụi em ăn cơm đi. Mà vậy anh cũng hứa với bà ngoại rất là nhiều lần bảo vệ em, mà anh nhiều lúc anh sao nhãng quá, anh cũng chưa bảo vệ được em, nên là đợt này anh sẽ làm tròn trách nhiệm của mình. Vợ hay tin anh nhé, mà mẹ để anh cứ để cho bà như thế đã, xong rồi nếu mà bà không nhận ra lỗi lầm của mình mà bà vẫn cứ làm tới với vợ chồng mình thì anh cũng coi như không có người mẹ này nữa. Mời boy, anh định thuê một người để bảo vệ em nhưng lúc anh đi làm mà anh thấy mẹ và Tuyền thấy anh Sáng thấy hai người vẫn đang bàn bạc lên kế hoạch gì để hại vợ chồng mình nữa, mà hai người này mà hại em nữa thì anh đi làm không yên tâm. Em cứ để anh thuê một người vừa bảo vệ em vừa theo dõi Tuyền với mẹ, có gì đấy còn người ta sẽ báo cho anh ngay, chứ để em ở nhà một mình mà hai người đấy mà lên kế hoạch gì thì làm khổ em, anh không yên tâm được. Nhưng thuê người thì mình đâu có tiền. Vậy em bảo cứ yên tâm, anh thuê người này để theo dõi cả mẹ và cô Tuyền đấy, và là cũng để giúp bọn anh để điều tra luôn. Còn ở đây bảo vệ em những lúc mà anh đi làm không có nhà gì hoặc là em đi đâu thì cậu ta bảo vệ em. Này cũng không em không phải đáng ngại việc này nhé, để phục vụ công tác điều tra của anh luôn, để theo dõi. Anh cũng khả nghi cái Tuyền này sẽ dính dáng đến cái vấn đề tài chính, sẽ lừa người nọ người kia, nên anh cũng phải theo dõi. Vậy mấy hôm Tuấn ở đây vợ chồng mình những bữa cơm có cậu ấy ăn uống vợ chồng mình thấy đầm ấm nhỉ. Không biết cậu Tuấn về khỏe hẳn chưa, gia đình đưa đi khám mà cậu khôi phục được trí nhớ chưa nhỉ vậy nhỉ? Thế hôm nào được nghỉ vợ chồng mình sang thăm em ấy nhé, xem em ấy khỏe hẳn chưa, chắc là cậu ấy nhận được gia đình cũng vui lắm nhỉ em nhỉ. Vậy cũng vợ chồng mình giúp được em Tuấn tìm được gia đình, coi như vợ chồng mình đã làm được một việc tốt nhỉ. Mà đấy em ấy về được với gia đình vui vẻ hạnh phúc, mà gia đình nhà mình thì thấy nhiều việc thấy buồn quá, mẹ quá. Thôi vậy vợ chồng mình ăn cơm đi, ăn thì nghỉ ngơi, chiều anh lại đi làm. Thôi ăn